Chào các bạn, mình là Bobby. Hôm nay mình sẽ chỉ cho các bạn cách thức làm sao để làm lót gạch, lót cổ cho thiệt lẹ và nó đẹp, chứ không phải lót lẹ mà xấu. Đây là cái cách mình chỉ, mình hy vọng những cái anh handyman, những người mới qua Mỹ, mới biết chân vô làm lót gạch ở bên Mỹ nó khác, đôi khi nó khác hơn ở bên Việt Nam một chút. Và đây là cái video clip mình sẽ chỉ cho các bạn cách thức làm sao lót cho thiệt lẹ và thiệt đẹp. Hy vọng cái video clip này các bạn nhìn thấy các bạn làm được. Thank you so much. Để mà lót cho nó đẹp, nó lẹ, thường thì lót gạch ai bên này cũng xài cái này hết. Cầm mình đổ tin sét xuống, mình cho xuống nền nhà. Riêng mình ngày hôm nay mình chỉ một chút xíu hơi đặc biệt một chút, đó là mình lấy cái cây cầm ra, mình đóng thành một cái khung gỗ. Thấy không, các bạn nhìn thấy không, nó hơi khác hơn một chút không, mình không cần mất cái công sức của mình. Mình để xuống thì thay vì mình đổ tin sét xuống, mình lấy cái pipe mình đẩy tin sét, thì cái này thì ngược lại, thì mình để là như vậy. Để nó xuống, đè nhẹ nhẹ. Là nó đều, it's a level.
Khi mà mình build, mình kéo lên thì các bạn thấy không, chính xác không, nó đều và nó lẻ nữa. Ok, cái video này đến đây xin chấm dứt. Nếu mà có gì come up mình sẽ upload thêm. Thank you so much. Bye bye.